Tình hình xung đột Ukraine đang ngày càng diễn biến theo chiều hướng phức tạp. Bên cạnh chiến trường đỏ lửa, cuộc chiến thông tin giữa Nga và Ukraine về tình hình Bakhmut cũng đang diễn ra vô cùng kịch liệt. Mới đây, Nga phản ứng trước việc Tổng thống Zelensky so sánh Bakhmut với thành phố từng chịu bom nguyên tử Hiroshima. Đại sứ Nga tố Mỹ không quan tâm đến hòa bình khi chấp thuận tấn công Crimea. Cựu ứng cử viên Tổng thống Mỹ Hillary Clinton tuyên bố ông Trump tái đắc cử sẽ là dấu chấm hết cho Ukraine. Tổng thống Brazil đề xuất tổ chức hội nghị thượng đỉnh Liên Hợp Quốc về Ukraine. Các tin tức đáng chú ý khác, Tổng thống Joe Biden nói quan hệ Mỹ-Trung sẽ được cải thiện nhanh chóng. Thủ tướng Đức thăm khu phi quân sự ở biên giới Hàn Quốc và Triều Tiên. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan khánh thành bệnh viện ở tỉnh Hatay trước cuộc bầu cử lần 2. Iraq khai trương nhà máy sản xuất vật liệu xây dựng vận hành bởi robot. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 22 tháng 5. Mở đầu chương trình sẽ là những tin tức cập nhật mới nhất liên quan đến tình hình xung đột giữa Nga và Ukraine. Thưa quý vị, tại cuộc họp báo sau hội nghị thượng đỉnh G7 ở Hiroshima, Nhật Bản hôm 21 tháng 5, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã so sánh sự tàn phá của thành phố Bakhmut, miền đông Ukraine tương tự như tình trạng của thành phố Hiroshima sau thảm họa bom nguyên tử trong Thế chiến thứ hai. Nga sau đó đã ngay lập tức phản ứng trước bình luận này. Nga vào cuối tuần trước cho biết rằng nước này đã chiếm được thành phố Bakhmut sau trận chiến dài nhất và đẫm máu nhất ở Ukraine. Kiev sau đó đã phủ nhận lực lượng của Moscow đã chiếm được thành phố. Ông Zelensky nói với các phóng viên, những bức ảnh về thành phố Hiroshima hoàn toàn khiến tôi nhớ đến Bakhmut và những khu vực tương tự khác ở Ukraine. Không còn gì nguyên vẹn, tất cả các tòa nhà đều đổ nát. Trong cuộc họp báo, ông Zelensky nói rằng lực lượng Ukraine đang tiếp tục chiến đấu bên trong thành phố Bakhmut và đang thực hiện các nhiệm vụ quan trọng. Ông nói hôm nay lực lượng Ukraine vẫn đang ở Bakhmut. Tôi sẽ không chia sẻ cụ thể là những nơi nào, nhưng điều này chứng minh rằng Bakhmut vẫn chưa bị Liên bang Nga chiếm giữ. Ông cũng nói thêm rằng ông hy vọng những nơi như Bakhmut sẽ đều được tái thiết một cách tương tự như Hiroshima sau khi xung đột kết thúc. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova sau đó đã phản hồi trước sự so sánh của ông Zelensky, khẳng định rằng Mỹ đã ném bom xuống Hiroshima và hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Bà nói cả hai đều được thực hiện bởi Nhà Trắng. Đại sứ Nga tại Washington Anatoly Antonov vào hôm Chủ nhật 21 tháng 5 cho biết việc Washington chấp thuận cho Ukraine tấn công Crimea cho thấy là Mỹ không quan tâm đến hòa bình. Ông Anatoly Antonov nói thêm rằng Nga sẽ xem các cuộc tấn công vào Crimea như một cuộc tấn công vào bất kỳ khu vực nào khác của Liên bang Nga. Ông nói Washington đã khiến các thành viên G7 phải hoàn toàn tuân theo ý muốn của mình liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine. Hơn nữa, họ đã nghiêm túc thắt chặt việc tiếp cận hai vấn đề quan trọng. Tôi đang đề cập đến việc bàn giao máy bay F-16 cho Kiev, cũng như việc phê chuẩn vô điều kiện các cuộc tấn công vào Crimea bằng vũ khí của Mỹ và các nước phương Tây khác. Những bước đi như vậy một lần nữa cho thấy rõ ràng rằng Mỹ chưa bao giờ quan tâm đến hòa bình. Đại sứ nói thêm rằng Nga sẽ xem các cuộc tấn công vào Crimea như một cuộc tấn công vào bất kỳ khu vực nào khác của Liên bang Nga và kêu gọi Mỹ hãy tính đến các biện pháp đáp trả tiềm năng từ Nga. Ông Antonov cũng chỉ ra rằng Ukraine thiếu cơ sở hạ tầng để sử dụng máy bay F-16, cũng như số lượng phi công và đội bảo trì cần thiết. Theo ông Antonov, tất cả những điều này làm dấy lên lo ngại về việc NATO sẽ can dự vào cuộc xung đột trong tương lai khi các máy bay Mỹ cất cánh từ các sân bay của NATO do các tình nguyện viên nước ngoài điều khiển. Bên lề hội nghị thượng đỉnh G7 ở Hiroshima, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông báo với người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky về việc Mỹ và các đồng minh sẽ bắt đầu đào tạo các phi công Ukraine sử dụng chiến đấu cơ F-16. Trước đó, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết Mỹ và các đồng minh sẽ thảo luận chính xác quốc gia nào sẽ gửi máy bay F-16 tới Ukraine. Ông cũng lưu ý rằng những chiếc F-16 không nằm trong các lô hàng ưu tiên chuẩn bị cho cuộc phản công của Kiev. Cựu ứng cử viên Tổng thống Mỹ của Đảng Dân Chủ, bà Hillary Clinton mới đây đã lên tiếng cảnh báo nếu cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tái đắc cử vào năm 2024 thì đó sẽ là dấu chấm hết cho Ukraine và nền dân chủ Mỹ. Phát biểu với tờ Financial Times, bà Clinton, cựu ngoại trưởng dưới thời cựu Tổng thống Barack Obama và thất bại trước ông Trump trong cuộc bầu cử năm 2016 cho biết bà không tin đối thủ cũ của mình sẽ thành công vào lần này. Tuy nhiên, bà cũng tuyên bố rằng nếu ông Trump giành chiến thắng vào năm 2024, đó sẽ là sự kết thúc của nền dân chủ ở Mỹ và sự kết thúc của Ukraine, vì ông ấy sẽ đưa Mỹ ra khỏi NATO. Bà nói thêm, ông Trump là món quà tặng cho những người như Tổng thống Vladimir Putin. Bà cũng khẳng định ông không có bất kỳ cách tiếp cận chiến lược nào đối với Trung Quốc. Bà cũng bày tỏ lo ngại rằng Tổng thống đương nhiệm là ông Joe Biden đã quá già để tiếp tục đảm nhận chức vụ này
Ông Biden đã tuyên bố tái tranh cử tổng thống vào tháng 4 năm nay. Ông Trump vào tháng 11 năm ngoái đã ra thông báo sẽ tranh cử tổng thống vào năm 2024. Ông đã chỉ trích chính sách của ông Biden đối với cuộc xung đột ở Ukraine. Vào tháng 1, ông tuyên bố rằng ông Biden đang đẩy thế giới đến thế chiến thứ ba. Ông Trump đã tự mô tả mình là ứng cử viên duy nhất có khả năng ngăn Mỹ rơi vào cuộc xung đột toàn cầu, khẳng định rằng ông sẽ giải quyết xung đột ở Ukraine một cách vô cùng nhanh chóng nếu đắc cử. Theo Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva, G7 hoặc là G20 không phù hợp để thảo luận về tình hình ở Ukraine. Ông cho rằng cần tổ chức một hội nghị thượng đỉnh của Liên Hợp Quốc về tình hình Ukraine trước cuộc họp cấp cao của tổ chức này vào tháng 9 tới. Phát biểu trong cuộc họp báo hôm thứ Hai, 22 tháng 5, Tổng thống Brazil nói, cần phải thảo luận về cuộc chiến ở Ukraine tại Liên Hợp Quốc. Trong suốt 5 tháng trong nhiệm kỳ Tổng thống của tôi, không ai mời tôi tham dự một cuộc họp của Liên Hợp Quốc để thảo luận về cuộc chiến này. Chúng ta có thể xếp lại lịch họp của Đại hội đồng vào tháng 6 hoặc tháng 7 thay vì tháng 9 để thảo luận về cuộc chiến. Theo Tổng thống Brazil nên mời cả Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky phát biểu tại một sự kiện như vậy. Sau đó sẽ là cuộc thảo luận tương ứng. Theo ông Da Silva, việc thảo luận về tình hình ở Ukraine trong khuôn khổ G7 hoặc G20 là không phù hợp. Thay vào đó, vấn đề này phải được thảo luận tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Trước đó, nhà lãnh đạo Brazil cho biết Nga là người bảo đảm cho hòa bình lâu dài trên toàn thế giới. Ông cũng đã đề xuất thiết lập một cơ cấu quốc tế mới để tạo cơ hội đối thoại giữa Moscow và Kiev, đồng thời tuyên bố sẵn sàng đóng vai trò trung gian hòa giải trong các cuộc đàm phán trực tiếp giữa các tổng thống Nga và Ukraine. Bloomberg đưa tin hôm 21 tháng 5, Tổng thống Mỹ Joe Biden mới đây cho biết là ông kỳ vọng mối quan hệ với Trung Quốc sẽ được cải thiện rất nhanh sau tranh cãi liên quan đến khinh khí cầu do thám vào đầu năm nay khiến cho mối quan hệ của cả hai đi chệch hướng. Phát biểu với các phóng viên vào hôm 21 tháng 5 khi kết thúc hội nghị thượng đỉnh G7 tại Nhật Bản, ông Biden cho biết việc Mỹ bắn chiếc khinh khí cầu chở theo 2 toa thiết bị do thám đã khiến mối quan hệ với Trung Quốc xấu đi sau cuộc gặp của ông với Chủ tịch Tập Cận Bình vào tháng 11 năm ngoái. Ông Biden nói, tôi nghĩ rằng vụ việc này sẽ kết thúc nhanh chóng. Ông cũng cho biết thêm rằng chính quyền của ông đang xem xét liệu có dỡ bỏ lệnh trừng phạt đối với Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Lý Thượng Phúc hay không. Ông Biden trước đây đã bày tỏ sự lạc quan về việc tổ chức cuộc điện đàm với Chủ tịch Trung Quốc, nhưng không đưa ra dấu hiệu rằng việc này sẽ diễn ra vào khi nào. Bên cạnh sự cố khinh khí cầu, Trung Quốc cũng cáo buộc Mỹ đang tìm cách kiềm chế sự trỗi dậy của Bắc Kinh bằng cách cản trở nước này tiếp cận công nghệ tiên tiến và hỗ trợ đảo Đài Loan. Nhà Trắng hôm 21 tháng 5 cho biết là Tổng thống Mỹ Joe Biden, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã thảo luận về việc hợp tác ba bên cũng như là các cách để chống lại chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên tại hội nghị thượng đỉnh G7 vừa qua. Tuyên bố của Nhà Trắng cho biết hôm nay Tổng thống Biden đã gặp Thủ tướng Kishida Fumio và Tổng thống Yoon suk yeol tại Hiroshima. Ông khen ngợi Thủ tướng Kishida và Tổng thống Yoon về nỗ lực dũng cảm của hai bên để cải thiện quan hệ song phương. Lưu ý rằng quan hệ đối tác ba bên và các chiến lược Thái Bình Dương sẽ trở nên mạnh mẽ hơn nhờ những nỗ lực của hai nước này. Reuters dẫn lời một quan chức Mỹ cho biết ông Biden đã mời hai nhà lãnh đạo Nhật Bản và Hàn Quốc tới cuộc gặp ba bên tiếp theo tại Washington. Hôm 21 tháng 5, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã kêu gọi Bình Nhưỡng ngừng thử tên lửa đạn đạo khi ông đến thăm khu vực phi quân sự giữa Hàn Quốc và Triều Tiên. Sau sự kiện thượng đỉnh G7 ở Nhật Bản, ông Scholz đến thăm Hàn Quốc và sẽ có cuộc họp với Tổng thống Yoon suk yeol tại Seoul. Ông Scholz đã gọi các vụ thử tên lửa của Bình Nhưỡng là dấu hiệu cho thấy tình hình trên bán đảo Triều Tiên vẫn còn nguy hiểm. Tại căn cứ quân sự, sau khi đến thăm khu phi quân sự, ông Scholz nói đây là mối đe dọa đối với hòa bình và an ninh trong khu vực này. Ông Scholz nói lịch sử của Đức cũng là một quốc gia bị chia rẽ và đã thay đổi, nhưng sự chia rẽ vẫn tồn tại trên bán đảo Triều Tiên. Cả ông Scholz và Tổng thống Yoon đều rời Hàn Quốc vào Chủ nhật 21 tháng 5 sau khi tham gia hội nghị thượng đỉnh G7. Hàn Quốc cũng được mời làm quan sát viên của sự kiện này. Các nhà lãnh đạo G7 phát đi tín hiệu rằng họ sẽ không lùi bước trong việc hỗ trợ Ukraine và vạch ra một cách tiếp cận chung đối với Trung Quốc nhằm giảm thiểu rủi ro thương mại với quốc gia tỷ dân này. Lễ kỷ niệm 100 năm thành lập Tổ chức Phục hồi chức năng quốc tế đã khai mạc tại Bắc Kinh vào hôm Chủ nhật 21 tháng 5. Nhân dịp này, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã gửi lời chúc mừng tới tất cả những người khuyết tật, người thân của họ và những nhân viên tận tâm phục vụ họ trên toàn quốc. Ông cũng bày tỏ lòng biết ơn đối với tất cả các tổ chức quốc tế và các cá nhân thuộc mọi tầng lớp xã hội, những người đã thể hiện sự quan tâm và hỗ trợ người khuyết tật ở Trung Quốc. Ông Tập Cận Bình cho biết Phục hồi chức năng quốc tế là một tổ chức toàn cầu có ảnh hưởng lớn đối với người khuyết tật. Tổ chức này đã làm việc không mệt mỏi để bảo vệ phẩm giá của những cá nhân đó, bảo vệ quyền và cải thiện phúc lợi của họ. Ông nói thêm rằng Trung Quốc tích cực hỗ trợ công việc của tổ chức này. Chủ tịch Tập cho biết Trung Quốc đặc biệt quan tâm đến phúc lợi của người khuyết tật trong nước. Ông cũng lưu ý rằng nước này sẽ tiếp tục cải thiện các hệ thống dịch vụ và an sinh xã hội cho nhóm người này.
đồng thời thúc đẩy sự phát triển toàn diện của các chương trình liên quan. Chủ tịch Tập nói thêm, Trung Quốc sẵn sàng chung tay với tất cả các quốc gia trên thế giới để thúc đẩy trao đổi và hợp tác quốc tế về người khuyết tật, đồng thời tiếp tục cải thiện sức khỏe và lợi ích của toàn nhân loại. Tổng thống Recep Tayyip Erdogan vào hôm 21 tháng 5 đã đến thăm tỉnh Hatay phía đông nam, nơi bị ảnh hưởng nặng nề bởi trận động đất kinh hoàng vào hồi tháng 2 để khánh thành bệnh viện Defri và gặp gỡ các nạn nhân trận động đất. Phát biểu tại Hatay, ông Erdogan chỉ trích phe đối lập vì lập trường của họ đối với các nạn nhân của trận động đất ngày 6 tháng 2. Trận động đất kinh hoàng tại 11 tỉnh ở phía đông nam của Thổ Nhĩ Kỳ gây tử vong hơn 50.000 người, làm đổ sập hàng trăm nghìn tòa nhà và tàn phá cơ sở hạ tầng của khu vực. Tổng thống tuyên bố, chúng tôi không đổ lỗi cho người dân của mình như lãnh đạo đảng CHP và những người theo ông ta. Chúng tôi không xúc phạm bất cứ ai vì sở thích của họ. Và việc phân biệt đối xử với anh chị em, những người đã mất người thân trong trận động đất, thậm chí không hề thoáng qua trong tâm trí chúng tôi. Những người ủng hộ Đảng Nhân dân Cộng hòa CHP đã gửi các tin nhắn xúc phạm và đe dọa nhắm vào các cử tri ở các tỉnh bị động đất tàn phá vì đã bỏ phiếu ủng hộ cho ông Erdogan trong cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội mang tính bước ngoặt vào Chủ nhật tuần trước. Không có ứng cử viên nào giành được đa số phiếu cần thiết trong vòng đầu tiên của cuộc bầu cử được tổ chức vào ngày 14 tháng 5. Mặc dù ông Erdogan đang dẫn đầu, ông sẽ tiếp tục đối mặt với ông Kılıçdaroğlu, lãnh đạo của phe đối lập chính CHP và là ứng cử viên chung của Liên minh Quốc gia 6 đảng đối lập trong cuộc bỏ phiếu vòng 2. Cảm ơn Hatay vì đã hỗ trợ mà người dân thành phố đã dành cho ông và Liên minh Nhân dân. Ông Erdogan ca ngợi thành phố vì đã bảo vệ tương lai và ý chí của họ. Ông nói thêm, chúng tôi sẽ tiếp tục tự chất vấn bản thân thay vì đổ lỗi cho cử tri và làm việc để sửa đổi bất kỳ sai lầm nào mà chúng tôi đã mắc phải. Ông ám chỉ những lời phê phán chính phủ vì đã phản ứng chậm chạp sau thảm họa. Một nhà máy sản xuất vật liệu xây dựng do robot vận hành mới đây đã được khai trương thử nghiệm tại thành phố Basra của Iraq nhằm sản xuất các sản phẩm chất lượng cao cho tiêu dùng trong nước và xuất khẩu. Theo chủ sở hữu, nhà máy này sử dụng robot thế hệ thứ 5, dự kiến sẽ sản xuất khoảng 16 loại hóa chất kết dính với công suất sản xuất hàng năm là khoảng 400.000 tấn. Bằng cách sử dụng những con robot này, giám đốc nhà máy hy vọng chúng sẽ giúp tiết kiệm thời gian và hạn chế sai sót trong sản xuất. Giám đốc nhà máy ông Mohammad Al-Musawi cho biết, công việc của robot là trộn nguyên liệu và thêm hóa chất vào một số khâu nhất định trong quá trình sản xuất. Đây là các khâu không thể bị mắc lỗi. Ông nói thêm, robot được vận hành dựa trên việc cài đặt một cách chính xác. Nhà máy nằm gần biên giới Iraq-Kuwait cũng như gần cảng Umqas, vừa đáp ứng nhu cầu địa phương, vừa xuất khẩu sang các nước láng giềng. Cuối tuần qua, Bộ Nông nghiệp Mỹ thông báo phát hiện một trường hợp mắc bệnh não xốp ở bò, thường được gọi là bệnh bò điên, ở một con bò già tại một nhà máy giết mổ tại bang Nam Carolina, đông nam của nước này. Theo thông báo của Bộ Nông nghiệp Mỹ, con vật nhiễm bệnh không được đưa vào hệ thống giết mổ, nên không gây bất kỳ rủi ro nào cho nguồn cung cấp thực phẩm hay sức khỏe cộng đồng. Đây là trường hợp mắc bệnh bò điên thứ 7 ở Mỹ kể từ năm 2003, với hầu hết các ca đều là các trường hợp mắc bệnh không điển hình. Bệnh bò điên do protein nhiễm độc prion gây ra, thường gặp ở gia súc già. Bệnh làm suy thoái hệ thần kinh và gây tử vong. Đáng chú ý, bệnh có thể lây sang người với tỷ lệ 1 trên 1 triệu người một năm và không thể cứu chữa. Trước đó, các trường hợp mắc bệnh bò điên ở Mỹ, Canada, Israel, Nhật Bản và châu Âu đã khiến chuỗi cung ứng toàn cầu bị đứt gãy, gây thiệt hại lên đến hàng tỷ đô la. Các chuyến bay đến và đi từ thành phố Catania, một địa điểm du lịch nổi tiếng ở phía đông vùng Sicily, Italia, đã bị gián đoạn sau khi núi lửa Etna phun trào. Đoạn video này được quay tại sân bay quốc tế Catania, cho thấy đường băng, máy bay và các phương tiện khác bên trong sân bay đều bị bao phủ bởi tro núi lửa. Trong một thông báo trên Twitter, Ban Quản lý sân bay cho biết các chuyến bay sẽ được nối lại khi các điều kiện bay trở lại bình thường. Etna cao hơn 3.300 mét so với mực nước biển. Đây là ngọn núi cao nhất và hoạt động mạnh nhất châu Âu. Nó có thể phun trào nhiều lần trong năm, bắn ra tro bụi, khói và dung nham phủ khắp hòn đảo Sicily ở Địa Trung Hải. Vụ phun trào lớn gần đây nhất của núi lửa Etna là vào năm 1992. Reuters đưa tin một nữ sinh chuyển giới ở bang Mississippi, Mỹ đã từ chối tham gia lễ tốt nghiệp trung học sau khi một thẩm phán đưa ra phán quyết cho phép học khu quận Harrison cấm nữ sinh này dự lễ nếu không mặc quần áo nam sinh. Linda Morris, luật sư đại diện cho nữ sinh chuyển giới cho biết trong một email, thân chủ của chúng tôi cảm thấy xấu hổ và bị sỉ nhục vì những quyết định mang tính phân biệt giới tính rõ ràng. Cô ấy không thể trải qua một trong những cột mốc quan trọng trong đời cùng với gia đình. Không ai bị buộc phải bỏ lỡ tốt nghiệp vì giới tính của mình. Liên đoàn Phụ nữ Tự do Dân sự Mỹ đã đệ trình đơn kiện học khu quận Harrison thay cho nữ sinh. Họ khẳng định rằng cô gái đã không thể tham dự lễ tốt nghiệp nếu mặc váy và đi giày cao gót.
Theo quy định của khu học chính, nam sinh phải mặc áo sơ mi trắng, giày đen và cà vạt hoặc nơ. Luật sư của học khu quận Harrison trong một tài liệu của tòa án nêu rõ việc tham gia lễ tốt nghiệp là tự nguyện và không được bảo vệ theo hiến pháp. Trong năm nay, các nhà lập pháp bang Mississippi đã công bố hơn 30 dự luật nhằm hạn chế quyền của cộng đồng LGBT. Năm 2021, Mississippi trở thành bang đầu tiên của nước Mỹ cấm vận động viên chuyển giới thi đấu các nội dung thi đấu dành cho nữ giới. Tác phẩm đồ sộ bằng đồng Spider của cố nghệ sĩ người Mỹ gốc Pháp Louis Bourgeois đã lập kỷ lục trở thành tác phẩm điêu khắc bởi một nữ nghệ sĩ có giá trị nhất từng được bán đấu giá, thu về 32,8 triệu đô la Mỹ tại trung tâm đấu giá của Sotheby's ở thành phố New York vào hôm thứ Năm vừa qua. Con nhện dài 3 mét là tâm điểm của buổi đấu giá nghệ thuật đương đại đêm đó và đã lập kỷ lục khi được bán ra với mức giá cao nhất, đánh bại một tác phẩm cùng tên Spider khác trị giá 32,1 triệu đô la trong cuộc đấu giá của Christie năm 2019. Spider trước đây thuộc sở hữu của Fundação Itaú, một quỹ do công ty Itaú Unibanco của Brazil thành lập và được giao cho Bảo tàng nghệ thuật hiện đại Sao Paulo mượn để trưng bày tại các bảo tàng trên khắp thế giới. Ban đầu, tác phẩm được mua bởi người sáng lập Itaú Unibanco, Olavo Setúbal, với giá chỉ 450.000 đô la sau khi ra mắt tại Bienal de Sao Paulo lần thứ 23 vào năm 1996. Các phiên bản khác của Spider được tổ chức bởi Phòng trưng bày nghệ thuật quốc gia ở Washington và Bảo tàng nghệ thuật đương đại Camper ở thành phố Kansas. Năm ngoái, một bức tranh in hình nữ diễn viên Marilyn Monroe của Andy Warhol đã trở thành tác phẩm nghệ thuật đắt giá nhất của Mỹ từng được bán đấu giá công khai, thu về 195 triệu đô la tại một cuộc bán đấu giá của Christie. Chương trình Thế giới hôm nay xin kết thúc ở đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.